Kính chào quý Phật tử hữu duyên. Chào mừng quý vị đến với kênh Tâm Niệm Sống, nơi nuôi dưỡng tâm an, gieo trồng chánh niệm giữa đời sống bộn bề. Kênh là không gian nhẹ nhàng để cùng lắng nghe lời Phật dạy, chiêm nghiệm nhân quả, thực tập tỉnh thức qua từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng việc làm hàng ngày. Nguyện đem những giá trị chân thật, giản dị và sâu lắng giúp quý Phật tử tìm về sự bình an nội tâm, sống thiện lành, hiểu mình, hiểu đời và từng bước chuyển hóa khổ đau trên con đường tu học. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc. Có những ngày ta thức dậy với một trái tim trống rỗng, không niềm vui, không đam mê, không động lực. Mỗi sáng thức dậy, ta lao vào công việc bận rộn, lặp lại những công việc quen thuộc như một cỗ máy được lập trình sẵn. Đến tối mệt mỏi trở về với giấc ngủ chẳng trọn vẹn, một vòng lặp tưởng chừng vô tận. Nhưng liệu đó có phải là sống, hay chỉ là tồn tại giữa cuộc đời rộng lớn này? Rồi một ngày bạn giật mình nhận ra thời gian trôi qua quá nhanh. Cứ như thế, ngày này qua ngày khác, năm này qua năm khác. Có bao giờ bạn tự hỏi, ta đang sống hay chỉ đang tồn tại? Tồn tại là khi ta bị cuốn vào guồng quay của cuộc sống mà quên mất chính mình. Ta làm việc không phải vì đam mê mà chỉ để kiếm sống. Ta nói chuyện không phải để kết nối mà chỉ để đáp lời. Ta nhìn cuộc đời bằng ánh mắt vô cảm, bởi vì những bộn bề lo toan đã khiến ta không còn thời gian để tận hưởng. Tồn tại là khi ta bị cuốn vào guồng quay của cuộc sống mà quên mất chính mình. Ta làm việc không phải vì đam mê mà chỉ để kiếm sống. Ta nói chuyện không phải để kết nối mà chỉ để đáp lời. Ta nhìn cuộc đời bằng ánh mắt vô cảm, bởi vì những bộn bề lo toan đã khiến ta không còn thời gian để tận hưởng. Tồn tại là khi ta sống trong những giá như và ước gì, luôn chờ đợi một ngày mai tốt đẹp hơn mà không dám thay đổi hiện tại. Ta sợ hãi rủi ro, ta sợ hãi thất bại, sợ hãi cả những điều chưa xảy ra. Để rồi ngày qua ngày, ta chỉ dám đi trên con đường an toàn mà chẳng bao giờ chạm đến ước mơ. Nhưng bạn ơi, nếu cứ mãi như vậy thì những tháng năm trôi qua có còn ý nghĩa gì không? Khi cuộc sống chỉ là một chuỗi ngày lặp lại. Ta làm việc vì trách nhiệm, vì cơm áo gạo tiền, nhưng trái tim lại trống rỗng, chẳng có niềm vui, chẳng có đam mê. Những ngày tháng như vậy, ta sống mà như đã đánh mất chính mình. Mỗi ngày trôi qua mà lòng không động lại điều gì ý nghĩa, không thật sự tận hưởng từng khoảnh khắc. Ta cười nhưng không thật sự vui, ta khóc nhưng không ai hiểu. Ta lạc lõng giữa thế gian rộng lớn. Tồn tại là khi ta sống mà chẳng có mục đích, chẳng có điều gì thực sự khiến ta háo hức mỗi ngày. Ta chạy theo guồng quay của xã hội, kiếm tiền, mưu sinh, cố gắng đạt được những gì người khác xem là thành công. Nhưng khi ngoảnh lại, ta chẳng hiểu mình đang cố gắng vì điều gì. Đó là khi ta không còn cảm nhận được vẻ đẹp của cuộc sống. Bầu trời xanh ngoài kia, những tia nắng dịu dàng len lỏi qua kẽ lá, tiếng chim hót mỗi sáng. Tất cả những điều ấy dường như chẳng còn khiến ta rung động. Ta cứ thế sống như một cỗ máy, hít thở mà chẳng thể cảm nhận, bước đi mà chẳng biết mình đang đi về đâu. Còn sống là khi ta cảm nhận được từng giây phút mà ta còn hiện diện trên cõi đời này. Là khi ta biết trân trọng những điều nhỏ bé quanh mình. Một ánh hoàng hôn rực rỡ, một tách trà ấm, một nụ cười chân thành. Là khi ta dám yêu thương, dám cho đi, dám theo đuổi ước mơ dù biết sẽ có những khó khăn. Là khi ta biết dừng lại để ngắm nhìn cuộc sống. Là khi ta nhìn ánh bình minh và thấy lòng mình an yên. Là khi ta thức dậy với một trái tim hân hoan, háo hức khám phá thế giới. Chứ không phải miễn cưỡng
đối mặt với một ngày mới đầy áp lực, để hiểu rằng mình không chỉ đơn thuần tồn tại mà đang thật sự sống. Là khi ta không để những ngày tháng trôi qua vô nghĩa. Là khi ta tìm thấy ý nghĩa trong từng việc mình làm, dù nhỏ bé nhưng vẫn mang lại giá trị. Là khi ta biết ơn cuộc đời, biết trân trọng những gì mình đang có, thay vì mãi chạy theo những thứ xa vời mà quên đi hiện tại. Điều duy nhất ta có thể làm là chấp nhận và tiếp tục sống. Phật dạy quá khứ đã qua, tương lai thì chưa đến. Chỉ có giây phút hiện tại là đáng quý. Nhưng con người lại thường quên mất điều này. Ta sống trong những ký ức cũ, trong những tiếc nuối không dứt. Ta ôm lấy những điều đã qua như thể chúng vẫn còn có thể thay đổi. Nhưng càng nắm giữ, càng dằn vặt, ta chỉ càng tự làm khổ mình. Buông bỏ phiền não, an yên một đời. Cuộc sống vốn dĩ ngắn ngủi như một hơi thở mong manh. Thế nhưng mỗi chúng ta đều cố chất thêm vào hành trang cuộc đời quá nhiều những ưu tư, những gánh nặng tâm hồn không đáng có. Những muộn phiền ấy vô tình đè nặng trái tim ta, lấy đi của ta biết bao niềm vui đơn giản, tự tại. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình luôn cảm thấy mệt mỏi, bất an giữa cuộc sống bộn bề? Có lẽ nào là bởi chúng ta đã tự tạo ra những sợi dây vô hình trói buộc trái tim mình vào những suy nghĩ, những kỳ vọng và những cố chấp không đáng. Đôi khi chúng ta cứ mãi trách người, trách đời, trách số phận bất công, mà quên mất rằng chính mình mới là người chưa chịu buông xuống những phiền não mà thôi. Buông bỏ là một nghệ thuật sống, một triết lý sâu sắc, nhẹ nhàng mà người học đạo cần trải nghiệm, thực hành mỗi ngày. Buông không phải là đánh mất hay từ bỏ tất cả, mà chính là học cách giải phóng tâm thức ra khỏi những bám víu nặng nề. Khi ấy, chúng ta nhận ra rằng đời người ngắn ngủi lắm, ta chẳng thể mang theo điều gì, hà cớ chi ta phải nặng lòng ôm mãi ưu tư. Phiền não vốn chẳng phải do ai mang tới, chẳng phải là định mệnh hay số phận, mà phiền não vốn dĩ là do ta cố níu giữ trong lòng. Có những điều ta nên học cách thản nhiên đối diện, để mọi chuyện nhẹ nhàng lướt qua tâm như những cơn gió thoảng, tựa mây bay qua núi, như ánh trăng soi trên mặt nước hồ thu, chẳng để lại chút dấu vết nào trong tim. Tâm ta sẽ bình yên vô ngần, bởi vì khi ta không bận lòng, mọi thứ vốn dĩ rất đơn giản. Thiền sư thường dạy, tâm như nước, khi lặng sóng thì tự khắc trong veo. Khi lòng ta đầy sóng gió thì làm sao nhìn rõ được chân lý cuộc sống, nhìn rõ được bản chất vô thường, bất định của nhân gian này. Chỉ khi nào ta biết buông xuống những gánh nặng để tâm thanh tịnh, thì mới thực sự thấu hiểu cuộc đời, mới biết sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc nhiệm màu. Buông bỏ phiền não là tự thương lấy mình, là nhận ra rằng cuộc đời này vốn vô thường, hôm nay còn đó, ngày mai đã chẳng biết về đâu. Buông để nhẹ nhàng, buông để an nhiên. Khi buông bỏ được những muộn phiền, tâm ta tự khắc nhẹ nhàng như chiếc lá vàng thu rơi về đất mẹ, chẳng chút muộn phiền, chẳng vương vấn điều chi. Người khôn ngoan là người biết chọn lựa bình an cho mình, biết đặt xuống những gánh nặng không cần thiết. Họ không buộc đời mình vào những thứ phù phiếm, không cố chấp đòi hỏi cuộc đời phải hoàn hảo như ý mình. Bởi vì họ hiểu rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở bên ngoài, mà chính là nằm ở cách nhìn nhận, thái độ sống của chính mình. Có những người cứ mãi ôm lấy chuyện buồn đã qua, để rồi chẳng thể nào vui nổi. Họ sống với những ký ức tổn thương, giữ chặt nó bên mình như báu vật, vô tình khiến trái tim chai sạn và cuộc đời chỉ toàn là u tối. Có những người lại quá bận lòng với tương lai, cứ mãi lo âu sợ hãi, mà quên mất rằng thực tại này mới là món quà đáng giá nhất. Cuộc đời ngắn ngủi, mỗi người chúng ta đến với thế gian này như một lữ khách ghé chân nghỉ lại. Hành trình ngắn ngủi ấy, nếu cứ mãi chất chứa những phiền não ưu tư, thì liệu ta còn chỗ đâu để chứa đựng hạnh phúc, chứa đựng những niềm vui nhỏ bé mà ý nghĩa mỗi ngày. Hãy thử một lần thật sự buông xuống, hãy nhìn vào lòng mình thật sâu,
để hiểu rằng tất cả mọi điều phiền muộn đều do chính mình tạo tác. Khi tâm ta rộng mở, mọi điều rồi cũng sẽ nhẹ như không, giống như bụi trần rơi xuống rồi tan biến trong không trung vô tận. Lúc ấy ta mới nhận ra đời người thực ra vốn rất nhẹ nhàng và dễ dàng, chỉ cần ta biết cách chọn lựa bình an và an nhiên mà thôi. Hãy để mỗi hơi thở ta thở ra nhẹ nhàng, buông bỏ dần những gì không cần thiết. Khi buông xuống hết những ưu phiền, trong lòng ta tự nhiên sẽ nở hoa thơm ngát. Hãy để mỗi bước chân ta đi thong dong nhẹ nhàng, để mỗi ánh mắt ta nhìn đời đầy bao dung và thương yêu. Khi đó, trái tim ta sẽ bình yên, chẳng còn chỗ cho phiền não ngự trị nữa. Buông xuống được phiền não, lòng ta sẽ trong trẻo như một buổi sáng mai. Tâm ta sẽ rộng lớn như biển cả mênh mông, dung chứa mọi điều, chẳng hề bị khuấy động. Ta sẽ sống trọn vẹn với thực tại, an yên từng giây phút nhiệm màu. Nhớ nhé, đời người vốn dĩ là một hành trình rất ngắn. Đừng để phiền não cướp mất niềm vui sống, đừng để ưu tư trói buộc trái tim mình. Hãy buông bỏ tất cả, để lòng được nhẹ nhàng, để tâm được an nhiên tự tại. Hãy sống hết lòng trong hiện tại, bởi đó mới thực sự là cánh cửa đưa ta đến với sự bình yên và hạnh phúc chân thật nhất. Lặng nhìn phiền não tan vào không, lòng nhẹ như mây. Ta đang sống hay chỉ đang tồn tại? Một chút thì được. Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính với tiền bạc. Ai có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền thì sớm muộn gì cũng trở thành nô lệ của đồng tiền. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ suốt ngày nhếch nhác. Việc cần làm nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút, để không làm loại tầm gửi đeo bám xã hội. Làm người, tham vọng một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn. Đừng để dã tâm biến mình thành ác quỷ. Làm người, thông minh một chút thì tốt, nhưng nhất định đừng tự cho mình là khôn lanh, còn người đời ngốc nghếch cả. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngây ngô, đó chính là bạn. Làm người, khoan dung một chút thì tốt, nhưng đừng để người khác xem thường, lợi dụng sự khoan dung của mình mà tiếp tục phạm lỗi. Dù thế nào, ta cũng nên giữ lấy quy tắc và sự tự tôn riêng. Làm người, khờ khạo một chút để hạnh phúc, hơn là thông minh quá rồi mệt mỏi vì tham vọng của tự thân. Làm người, ngốc nghếch một chút thì có thể thản nhiên đối đãi sự tình. Có câu rằng, kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Khờ khạo một chút không có nghĩa ta có chỉ số thông minh thấp hoặc chậm hiểu, mà là đối với nhân sinh có một phần thấu hiểu, một phần thản nhiên. Cơ hội tới, họ sẽ gắng sức tranh thủ làm cho thật tốt. Đối với những thứ không thể đạt được, họ có thể mỉm cười cho qua. Tình cảm nào không thể với tới được, họ buông bỏ nhẹ nhàng. Những người ngốc nghếch như vậy, lòng dạ sẽ rộng rãi, dễ dàng thỏa mãn, tâm tình khoáng đạt. Làm người, ngốc nghếch một chút, không đi so đo với người khác thì cuộc sống càng tự tại. Làm người, ngốc nghếch một chút thực ra vẫn tốt hơn. Quá tính toán sẽ làm mệt chính mình. Với người tham món lợi nhỏ, người ngốc nghếch không ngại nhượng bộ vài phần. Với người ham sĩ diện bề ngoài, người ngốc nghếch không ngại khen ngợi vài câu. Với những người thích a vua nịnh hót, người ngốc nghếch sẽ yên lặng rời xa, không để ý tới nữa. Không phải họ không nhìn thấu thói xấu ấy, mà là không muốn nói ra. Người ngốc nghếch thường có thể bao dung và thông cảm với nỗi lòng của người khác. Hạnh phúc kỳ thực rất giản đơn, chỉ cần hiểu được khi nào nên tiến, nên thoái. Không tranh giành là một loại trí tuệ, cũng là một loại từ bi. Buông tha chính mình cũng là buông tha người khác. Làm người ngốc một chút kỳ thực cũng không có gì là thiệt thòi.
Không yêu cầu quá nhiều đối với thân nhân thì gia đình sẽ hòa thuận. Không tranh chấp quá nhiều với người yêu thì tình cảm sẽ bền lâu, hạnh phúc. Không tính toán chi ly với bạn bè thì tình bạn càng thêm vững chắc. Làm người ngốc một chút, học cách khiến cuộc sống của mình trở nên vui vẻ, không nóng vội mưu cầu, không so đo quá nhiều. Xưa nay có bao nhiêu người thông minh quá lại bị thông minh hại. Từ nay trở đi là một người khờ khạo, ngốc nghếch, không để những sự tình thế tục làm phiền lòng. Như vậy mới có thể bình thản giữa cuộc đời, mới đạt được cảnh giới thông dong tự tại. Suy nghĩ tạo ra vô số vấn đề, ấy thế mà chính nó lại cố gắng đi tìm cách giải quyết vấn đề. Những vấn đề tưởng tượng và những giải pháp tưởng tượng cứ xoay vần mãi như vậy. Người tự biết mình là ngốc thì không phải kẻ ngốc, còn người tự cho mình là thông minh thực ra lại là người ngốc nhất trong số những người ngốc. Vũ trụ vạn vật đều là nhất thể, đều liên quan, tương hỗ với nhau. Khi bạn làm hại mặt đất, dòng sông và các sinh linh sống trên đó, thật ra là bạn đang tự làm hại chính mình. Khi bạn cho đi, thật ra là bạn đang làm lợi cho chính mình. Nếu bạn muốn thường xuyên vui vẻ, đừng đem niềm vui của mình đặt vào những thứ phù phiếm bề ngoài. Hãy xem tiền bạc, nhà cửa, xe cộ của bạn đều là mượn của người khác. Hãy lợi dụng chúng thật tốt, nhưng đừng si mê chúng. Chỉ cần làm được như vậy, bạn sẽ hưởng thụ một cuộc đời đơn giản nhưng vui vẻ. Nếu không cẩn thận, bạn sẽ làm ầm ĩ cái việc kiếm sống của mình. Bạn luôn bận rộn, nhưng tại sao? Chỉ là để kiếm miếng ăn. Đàn gà tíu tít tìm và mổ thức ăn, nhưng cuối cùng chỉ để bị người ta ăn thịt. Không nhẽ con người cả đời bận rộn chỉ để chết mà thôi. Một đời luân lạc ưu phiền, tháng năm lòng nặng bao niềm âu lo. Từ đâu ai đã buộc cho, khư khư rồi lại bo bo nghiệp trần. Làm sao giữ lại? Làm sao giữ lại điều không thể? Các biển tuôn dần qua kẻ tay. Làm sao miên viễn đời dâu bể? Bão gió trên ngàn thôi cuốn mây. Làm sao níu áo thời gian lại? Ngắm nụ xuân thì chưa úa môi. Làm sao tìm thấy dòng sông cũ? Lạ lẫm chiều nay bến lỡ bồi. Làm sao giữ được tình ban sớm? Chưa kịp hoàng hôn đã úa màu. Ta trách sao người thay đổi vội, chắc gì ta chẳng đổi thay đâu. Làm sao nắm giữ ngày nhung lụa, hào phú vang danh của một thời. Phút chốc một chiều bao cái của, đồng tình đội nón chạy xa xôi. Soi gương thấy nụ cười năm đó, chẳng biết vì đâu méo mó rồi. Làm sao giữ được điều không thể, cầm bằng như nước cuốn hoa trôi. Vốc nước lòng tay không giữ được, mọi vật trên đời cũng rứa thôi. Thái độ trước biến cố. Vì sao con trai mềm yếu lại có thể tạo ra trân châu? Khi một hạt cát lọt vào trong con trai, dù cảm thấy rất khó chịu, nhưng nó không thể đẩy hạt cát ra ngoài. Đối diện với nỗi đau ấy, con trai không một lời oán trách, mà chỉ dùng dinh dưỡng trong cơ thể bao bọc lấy hạt cát, từng lớp một. Dần dần, từ chỗ là một nỗi đau xót, hạt cát ấy trở thành một viên minh châu mỹ lệ. Và vì sao ngựa hoang mạnh mẽ lại bị khuất phục bởi con dơi bé nhỏ? Khi bị dơi hút máu, ngựa hoang cảm thấy rất khó chịu, nhưng không thể đuổi dơi đi. Ngựa hoang giận dữ chạy nhảy cuồng loạn đến mức kiệt sức chết. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng lượng máu bị dơi hút
không đủ khiến ngựa chết. Nó chết là do quá phẫn nộ và chạy một cách điên cuồng. Cuộc sống luôn chứa đầy ẩn số. Thông thường, những chuyện không như ý ta lại thường chiếm tới 7-8 phần. Khi gặp chuyện không như ý, nên chăng ta hãy nghĩ về chuyện trai ngọc và ngựa hoang. Thái độ sống và cái nhìn minh triết về hoàn cảnh giúp con người xoay chuyển và tháo gỡ được mọi vấn đề. Sự trưởng thành tâm thức của một con người được đánh giá qua cách người đó đối diện và giải quyết những vấn đề gặp phải trong đời sống. Không thể xin 4 mùa, đất trời ngưng lặng gió, mong mình nhẫn nhục có, chịu gió đời an nhiên. Không thể xin bình yên giữa dòng đời sao động, chính mình không cuồng vọng, trên sóng ngồi nhẹ tên. Có một người từng hỏi một thiền sư: thầy ơi, làm sao để con quên đi quá khứ? Vị thiền sư không trả lời, chỉ cầm một tách trà và rót nước đầy đến mức tràn ra ngoài. Người đàn ông ngạc nhiên: thầy làm gì vậy? Vị thiền sư bình thản đáp: con giống như chiếc tách này đã quá đầy với những ký ức cũ. Nếu con không chịu buông bỏ những thứ đã cũ, làm sao con có thể đón nhận những điều mới mẻ? Cuộc đời là một dòng chảy không ngừng. Nếu ta cứ mãi ngoái đầu nhìn lại, ta sẽ không thấy được những cơ hội ngay trước mắt. Nếu ta cứ chìm đắm trong quá khứ, ta sẽ không thể tận hưởng vẻ đẹp của hiện tại. Một chiếc thuyền muốn ra khơi thì không thể cứ neo mãi ở bến cũ. Một cái cây muốn lớn lên thì phải chấp nhận để những chiếc lá vàng rơi rụng. Một con người muốn hạnh phúc thì phải học cách để quá khứ ngủ yên. Có những chuyện đã xảy ra rồi thì không thể thay đổi. Có những người đã rời đi thì không thể quay lại. Có những cơ hội đã trôi qua thì không thể nắm giữ nữa. Nhưng điều đó không có nghĩa là cuộc đời đã chấm dứt. Cánh cửa này đóng lại thì cánh cửa khác sẽ mở ra. Quan trọng là ta có dám buông bỏ hay không. Nếu cứ mãi đau khổ vì điều đã qua, ta chỉ đang tự trừng phạt chính mình. Nếu cứ mãi sống trong quá khứ, ta đang đánh mất chính hiện tại của mình. Vậy tại sao không thử một lần đặt những ký ức cũ xuống để đôi tay mình được nhẹ nhàng hơn? Tại sao không thử một lần ngừng tiếc nuối để trái tim mình có thể rộng mở với những điều mới mẻ? Ngày hôm qua, dù đẹp hay buồn, dù thành công hay thất bại, thì nó cũng đã thuộc về quá khứ. Thứ duy nhất chúng ta thực sự có là ngày hôm nay. Nếu ta biết trân trọng hiện tại, nếu ta biết sống trọn vẹn với từng phút giây đang diễn ra, thì ta sẽ không cần phải hối tiếc về bất cứ điều gì nữa. Mỗi người đều có những ký ức khó quên. Những chuyện cũ đôi khi vẫn trở về trong tâm trí như một bản nhạc lặp đi lặp lại. Có thể là một nỗi đau, một mất mát, một lời nói chưa kịp nói ra, một quyết định sai lầm khiến ta hối tiếc. Nhưng điều quan trọng không phải là quá khứ đã xảy ra thế nào, mà là ta có đủ dũng khí để buông bỏ hay không. Bạn có đang giữ trong lòng một điều gì đó từ quá khứ mà chưa thể đặt xuống không? Một mối quan hệ đã kết thúc nhưng bạn vẫn không ngừng nhớ về. Một cơ hội đã trôi qua nhưng bạn vẫn tự trách mình. Một người nào đó đã làm tổn thương bạn nhưng bạn vẫn chưa thể tha thứ. Nếu có, hãy thử nghĩ xem điều đó đã ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn ra sao. Nó có khiến bạn đau lòng mỗi khi nhớ lại không? Nó có ngăn bạn tận hưởng hiện tại không? Nó có làm bạn bỏ lỡ những điều tốt đẹp đang ở ngay trước mắt không? Hãy thử một lần đối diện với những gì mình chưa thể buông bỏ. Nhìn thẳng vào nó, chấp nhận nó, rồi để nó ra đi. Bởi vì chỉ khi bạn thực sự buông xuống, bạn mới có thể bước tiếp một cách nhẹ nhàng. Có bao giờ bạn cảm thấy mình đang gồng gánh quá nhiều thứ trên vai không? Những muộn phiền, những lo âu, những nỗi buồn không tên cứ đè nặng lên tâm hồn, khiến mỗi bước chân hành trình cuộc đời trở nên mệt mỏi. Càng cố níu giữ, ta càng thấy kiệt sức. Càng cố bám chấp, ta càng thêm khổ đau. Nhưng nếu một lần thử đặt xuống, bạn sẽ thấy thế giới này rộng lớn hơn, nhẹ nhàng hơn và bình yên hơn rất nhiều. Có một câu chuyện kể rằng một người lữ khách đi qua sa mạc, trên lưng mang theo một túi đá rất lớn. Ai gặp cũng hỏi: sao ngươi lại mang theo những hòn đá này? Anh ta trả lời: bởi vì ta đã nhặt chúng trên đường đi. Mỗi viên đá tượng trưng cho một chuyện ta không thể quên, một điều ta không thể buông bỏ. Nhưng rồi khi đến được cuối hành trình, anh kiệt sức không thể bước thêm.
Đó là lúc anh nhận ra gánh nặng trên vai không đến từ con đường phía trước, mà đến từ chính những gì anh cố mang theo. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ hay thua cuộc. Đó là sự giải thoát. Đó là hiểu rằng có những điều nếu tiếp tục giữ lấy chỉ khiến tâm hồn thêm tổn thương. Như một cánh diều, nếu cứ nắm quá chặt sợi dây, nó sẽ không thể bay lên cùng gió. Như dòng nước, nếu cứ muốn nắm giữ trong tay, nó sẽ nhanh chóng chảy qua từng kẽ ngón tay. Cuộc sống cũng vậy, có những thứ phải để nó đi thì ta mới có chỗ đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Đức Phật từng dạy, muốn đi xa hãy mang hành trang nhẹ. Không phải ai sống trên đời cũng biết điều này. Có người cứ mãi sống trong oán hận, để lòng mình tràn ngập cay đắng. Có người cứ mãi tiếc nuối những gì đã qua, để rồi không thể tận hưởng những gì đang có. Có người cứ mong cầu quá nhiều, để rồi đau khổ vì không đạt được như ý. Nhưng tất cả những nỗi đau ấy đều có thể buông xuống. Nếu ta thực sự muốn, hãy thử tự hỏi lòng mình, điều gì đang khiến bạn nặng nề nhất? Điều gì đang làm bạn day dứt không yên? Điều gì khiến mỗi khi nghĩ đến tim bạn lại đau như cắt? Nếu có một điều như vậy, có lẽ đã đến lúc bạn nên đặt xuống. Đừng nghĩ rằng buông bỏ là mất mát, vì khi đặt xuống những điều không còn phù hợp, bạn đang mở ra cánh cửa cho bình an bước vào. Như cơn mưa rửa sạch bụi trần, như ánh sáng len qua những tán cây. Chỉ khi buông bỏ những điều không đáng, bạn mới có thể nhìn thấy vẻ đẹp của đời sống này. Vậy ngay lúc này, bạn có sẵn sàng đặt xuống những muộn phiền trong lòng mình không? Đó là một câu hỏi không dễ trả lời, phải không? Vì đôi khi những muộn phiền đã trở thành một phần trong cuộc sống của ta. Ta đã quen với chúng, quen với cảm giác day dứt, quen với những nỗi buồn len lỏi trong từng suy nghĩ. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, nếu cứ giữ mãi những điều đó, liệu bạn có hạnh phúc hơn không? Hay chỉ càng thêm nặng nề? Buông bỏ không có nghĩa là phủ nhận hay quên đi, mà là chấp nhận rằng có những chuyện đã qua, có những người đã rời xa, có những điều dù ta có tiếc nuối cũng không thể thay đổi. Như cơn gió thoảng qua, dù bạn có cố nắm chặt, nó cũng sẽ trôi đi. Như một dòng sông nước đã chảy qua thì không thể quay trở lại. Nếu bạn cứ giữ mãi những nỗi đau, bạn đang tự giam mình trong quá khứ. Nếu bạn cứ bám chấp vào những điều không còn thuộc về mình, bạn đang đánh mất những điều tốt đẹp đang ở ngay trước mắt. Có thể đó là một ngày nắng đẹp mà bạn không nhận ra, một nụ cười chân thành mà bạn bỏ lỡ, một khoảnh khắc bình yên mà bạn không trân trọng. Hạnh phúc thực sự không nằm ở việc có tất cả, mà là biết đủ với những gì mình đang có. Quá cảnh trần gian. Quá cảnh trần gian lạc bến tình, tình vui phơi phới buổi bình minh. Thuyền lòng thả nổi không người lái, đâu ngờ trôi dạt chốn điêu linh. Ghé cảnh giàu sang mượn tiếng cười, vẳng sau cánh cửa lắm than ôi. Nghe nơi hạnh phúc đôi dòng lệ, người sống bên người vẫn lẻ loi. Đến chốn kịch trường mua chút vui, mơ chút danh thơm sống ở đời. Gặp bao con mắt hình viên đạn, đố kỵ hờn ghen khiến rã rời. Chiều ngang qua phố trút nỗi buồn, ly đầy ly cạn lại buồn hơn. Ai biết trần gian là quán trò, ai lấp cho đầy nỗi trống trơn. Quá cảnh nhân gian mượn áo người, mặc vào ngộ nhận áo là tôi. Áo vũ cơ hàng hay gấm lụa, hằng mốt mai về trả lại thôi. Quá cảnh trần gian mọi gót chân, khóc cười vinh nhục đều xoay vần. Thôi về giả biệt đời sân khấu, mỉm cười bước nhẹ dưới hiên trăng. Phút trải lòng. Này em cứ trải lòng mình, dẫu từng khóc tuổi với nghìn đau thương. Niềm đau nỗi khổ là sương, sẽ tan tựa sóng trùng dương vỗ bờ. Này em chớ sống hững hờ, ơn người mở lượng tóc tơ một lần. Giữa đời có 4 cái ân, dầu khôn đáp tạ tình trần nhớ ghi. Này em
vạn nẻo đường đi. Nếu từng gục ngã, kiên trì đứng lên. Đạo đời hai lối chông chênh, công thành không kể, kể bền lòng ta. Này em, đạo lý xưa xa, thứ tha lầm lỗi, chính ta nhẹ lòng. Biển đời lúc đục lúc trong, nhân hoàng mấy kể, từng không lỗi lầm. Cùng tôi em hãy mở tâm, về xoa dịu những vết bầm tổn thương. Đời ai vui mãi không buồn, cõi tâm khoáng đạt vì nhường nhịn nhau. Thế thường khóc trước cười sau, kẻ giòn cười lại cứ sầu quanh năm. Thế gian vốn dĩ thăng trầm, dại khôn thua một nét tâm thật thà. Mong manh là cõi ta bà, này em hãy sống đang là hôm nay. Ngày mai ai biết ai hay, bàn tay con tàu lá lay đổi dời. Khi danh khi lợi qua rồi, cuối đường lưu già nét cười trẻ thơ. Cuộc đời thấp thoáng cơn mơ, thế nên hãy sống như chưa sống từng. Này em đôi lúc biết dừng, thản nhìn mây nước ung dung qua cầu. Vài lời thương mến cho nhau, thôi chừ sống lại từ đầu nghe em. Tỉnh và kiên cường. Có những người khi đối diện với bất kể chuyện gì đều trầm lặng không nói. Khi bị hiểu lầm thì không giải thích, khi bị bình luận thì không tranh cãi, khi bị đặt điều thị phi thì không cải chính. Họ im lặng không phải vì sợ hay nhu nhược, hèn yếu, mà vì muốn để thời gian chứng minh tất cả. Đôi khi im lặng giúp tâm thái người ta thoải mái hơn là thổ lộ dốc bầu tâm sự. Im lặng cũng là biểu hiện của sự từng trải trưởng thành. Đau rồi thì hãy cố gắng nhẫn chịu một chút, mệt mỏi rồi thì nên im lặng nghỉ ngơi. Biết khoan dung và hiểu người khác. Biển có thể thu nạp 100.000 sông nên mới trở nên rộng lớn. Người biết khoan dung với lỗi lầm của người khác thực ra cũng sẽ biết tha thứ cho chính mình. Biết buông bỏ và biết quý trọng. Người trưởng thành biết tự loại bỏ một số loại đồ vật trong hành trang trên đường đời của mình. Ví như những người bạn hư tình giả ý, những thú vui rượu chè vô nghĩa, những câu chuyện phiếm vô dụng. Đồng thời họ biết nắm giữ và trân quý sự tự tin, tấm lòng lương thiện và sự khiêm tốn giản dị. Sống lý trí và nhiệt tình. Con người ta trưởng thành qua thời gian. Khi đối diện với hiện thực phũ phàng của thế giới, của xã hội, người trưởng thành sẽ nhiệt tình, kiên cường, luôn trân trọng từng phút giây của cuộc sống. Họ biết trân quý giá trị của sinh mệnh, biết rằng được sinh ra trên cõi đời này là điều đáng trân quý biết nhường nào. Khi vui tự nhủ lòng rằng niềm vui này chẳng thường hằng bền lâu. Vốn xưa vui bạn với sầu, trong tia nắng đã in màu hạt mưa. Lúc buồn chẳng thiết đuổi xua, buồn ni rồi cũng đong đưa vô thường. Nhìn cho thấu rõ tận tường, vui buồn tan dưới cội nguồn chân như. Còn tâm này vốn huyễn hư, cưỡi trên sóng bạc khoan thư ta về. Tự tri. Nhiều lắm phù du sống một ngày, đời mình cũng rứa có ai hay. Diễm mộng đêm qua thành triệu phú, thức giấc bật cười vẫn trắng tay. Nhà dẫu trăm gian ngủ một giường, bạc vàng chất chứa ngập trong rương. Một cơn gió ác thành thiên cổ, thần thức ngục tù trong vấn vương. Dẫu ta quen biết đầy thiên hạ, mấy kẻ quan hoài cho nén hương. Tơ tình bao mối thành xa lạ, mình lẻ loi đi nghiệp dẫn đường.
Vô thường một sớm làm cây chổi, quét lá mùa thu, quét mạng người. Nếu hay vạn sự làm mây nổi, thì giờ nắm níu hoặc buông lơi. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tay miệng mỉm cười. Không tha thứ là một loại ngục tù. Nhà tù là nơi giam giữ những người phạm tội. Tâm chúng ta cũng như một nhà tù, tức nơi ta giam giữ những người có tội, có lỗi với ta. Chúng ta khóa chặt họ trong đó, ta giữ kỹ chìa khóa, ta ráo riết canh cửa ngục ngày đêm. Ta tự nhủ, tôi sẽ không cho anh ta hoặc cô ta ra ngoài. Tôi có thể thả anh ta, cô ta, nhưng tôi quyết không thả. Trong lúc ấy thì chính chúng ta cũng đang ngồi tù. Ta không hề hay biết ta đang bỏ tù chính mình, ta cũng đang ngồi tù. Không tha thứ chính là một loại ngục tù là vậy. Hãy cứ thương đi, dù ai ghét, dù ai ganh bôi bác thị phi. Thói đời vẫn vậy, chấp mà chi. Đời ý nghĩa là khi tha thứ. Những điều không nên ngộ nhận trong cuộc sống. Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để huênh hoang. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để toan tính. Tình thương là để kết nối, không phải để thử nghiệm. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để chia sẻ, không phải để so bì. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Công danh là để cống hiến, không phải để tự đại. Vật chất là để sử dụng, không phải để phô trương. Giả dối là để phá hoại, không phải để bảo hộ. Tin tưởng là để chắc chắn, không phải để áp lực. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để đo lường. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể. Không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng. Gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp. Còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh. Nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da, bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Ai ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào, đón bình minh rất ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm.
những món quà vô giá chẳng cần mua. Có những món quà bạn không cần phải mua, nhưng lại vô cùng ý nghĩa và có giá trị lớn lao khi bạn trao tặng cho bạn bè, người thân và cho cả chính mình. Món quà của sự lắng nghe. Hãy thật sự lắng nghe, chia sẻ những nỗi đau, tâm sự vui buồn cùng người khác. Hãy lắng nghe không chỉ bằng đôi tai mà còn bằng tất cả tấm lòng. Món quà của sự quan tâm. Hãy dành thời gian quan tâm đến người thân, bạn bè, đồng nghiệp. Hãy xem những vấn đề của họ như là của chính bạn. Hãy để mọi người cảm nhận tình cảm của bạn qua những hành động bạn thể hiện hàng ngày. Món quà từ những nụ cười. Nụ cười là ngôn ngữ không lời nhưng có khả năng lan tỏa sức mạnh đến người khác nhanh nhất. Một nụ cười làm niềm vui nhân đôi, làm nỗi buồn trở nên nhẹ bẫng. Hãy trao tặng nụ cười cho tất cả những người xung quanh. Món quà của những lời khen tặng. Những lời khen ngợi giản đơn, chân thành như: hôm nay trông bạn rất rạng rỡ, bạn làm việc đó rất tốt, bữa ăn hôm nay thật tuyệt vời, sẽ làm người khác thêm phần vui vẻ, phấn chấn. Món quà của sự sáng tạo. Mỗi ngày hãy thực hiện một điều bất ngờ nho nhỏ cho bạn bè và gia đình. Chắc chắn bạn cũng sẽ nhận được những điều bất ngờ, thú vị từ họ. Món quà của sự tĩnh lặng. Là những khoảnh khắc bạn thực sự chỉ muốn yên lặng một mình. Hãy trân trọng thời khắc quý báu này và trao món quà của sự tĩnh lặng cho người khác đúng lúc. Món quà của sự tri ân. Lời đơn giản nhất để bày tỏ lòng biết ơn đối với sự quan tâm, chia sẻ của người khác chính là xin cảm ơn, kèm một nụ cười chân thành. Trên đây là những món quà vô giá có thể mang lại niềm vui cho cả người nhận lẫn người trao. Hãy tưới tốt đời mình trước khi dòng lệ cạn. Hãy sống hết lòng mình trước khi đời hết hàng. Những dấu hiệu chứng tỏ bạn đã trưởng thành. Lòng như nắng trải đều không một phía, hồn như mưa, mưa khắp cả ngàn phương. Tình như gió tỏa về muôn vạn hướng, sống như là không cố chấp yêu thương. Người biết cách đối diện. Cuộc đời ví như một vở kịch mà mỗi người phải luân phiên diễn rất nhiều vai. Từ vai con cái, anh chị em, người bạn đời đến cương vị làm bố mẹ. Hiểu rõ từng vai trò và linh hoạt dùng những tâm thế khác nhau để sống với những thân phận khác nhau sẽ khiến cho cuộc đời của bạn nhẹ nhàng hơn, dễ mở đường chào đón niềm vui và hạnh phúc hơn. 1. Đối diện với bố mẹ, hãy mở rộng tấm lòng. Bố mẹ đã cho chúng ta sự sống, mãi mãi là người quan tâm, yêu thương chúng ta vô điều kiện nhất. Đừng bực bội với tuổi già hoặc tính hay càu nhàu của bố mẹ. Hãy tâm sự với bố mẹ những phiền não trong lòng bạn, rồi bạn sẽ nhận ra rằng kinh nghiệm sống và những lời khuyên của họ sẽ giúp bạn mở rộng tầm nhìn. 2. Đối diện với con cái, đừng đóng khung trong luật lệ. Với bậc làm bố mẹ, sự uy nghiêm và yêu thương phải song hành mới nuôi dạy con hiệu quả. Đối với những hành vi xấu của con, bạn kiên quyết nói không. Nhưng mặt khác, bạn cần trò chuyện với con một cách bình đẳng. Hãy để con có sự lựa chọn, chứ không phải lúc nào cũng tuân theo khuôn khổ cứng nhắc mà ta đặt ra. Chẳng hạn câu nói "Bây giờ con đi ngủ" hay 10 phút nữa mới ngủ sẽ hiệu quả hơn câu mệnh lệnh "Bố, mẹ bảo đi ngủ ngay". 3. Đối diện với bạn đời, hãy thể hiện sự yếu đuối. Gia đình không phải là nơi tranh cao thấp, quyền lực, cũng không phải là cái thùng rác để trút mọi buồn bực. Mái ấm cần được vun đắp bằng tình cảm dịu dàng và thái độ tôn trọng nhau. Khi bạn mệt,
hãy thể hiện sự yếu đuối trước nửa kia. Hãy chia sẻ áp lực, uất ức của bạn để nửa kia biết rằng bạn cần được thấu hiểu và an ủi. Làm được như thế, cả hai sẽ ngày càng quan tâm, yêu thương nhau. 4. Đối với công việc, hãy chấp nhận thử thách. Làm việc là một vai trò mang tính chất lý tính, trưởng thành. Vì vậy, chúng ta không thể lựa chọn nhiệm vụ, công việc theo sự yêu ghét của bản thân. Ở môi trường làm việc nào, mỗi người đều cần phải chấp nhận khó khăn, sẵn sàng học hỏi, cầu tiến, dung hòa với mọi người và rèn luyện mình ngày càng tốt hơn. 5. Đối với bạn bè, hãy thả lỏng hoàn toàn. Mỗi chúng ta đều có vài người bạn thân thiết. Trước mặt họ, bạn không cần phải che đậy những muộn phiền của mình hay giả vờ mạnh mẽ. Những lúc tâm trạng không vui hoặc gặp khó khăn, hãy hẹn gặp vài người bạn hoặc gọi điện thoại trò chuyện. Chia sẻ với nhau những nỗi vui buồn trong cuộc sống sẽ giúp cho hai bên tăng thêm cảm giác được quan tâm và ủng hộ. 6. Đối với chính mình, hãy tháo mặt nạ ra. Trong lòng mỗi người đều có chỗ yếu đuối. Nếu nội tâm của bạn không được bạn quan tâm thì sự vui vẻ cũng chỉ là vẻ bề ngoài mà thôi. Quan tâm và yêu bản thân chính là sự tiếp sức cho tâm hồn. Khi bạn mệt mỏi, phiền muộn, thay vì cố gắng gượng cười với mọi người, hãy tự cho mình một khoảng lặng tạm thời. Hãy tháo mặt nạ ra để tĩnh tâm lại. Tâm là chủ của ngôi nhà, thân là công cụ để mà khiến sai. Mấy dòng xin tỏ cùng ai, ngẫm đời muôn sự không ngoài